Xin chào tất cả các bạn, mình là Thanh Tam Channel đây. Hôm nay mình sẽ kể chuyện cho các bạn câu chuyện tiếng Anh Bear Snore On. Tiếng ngáy của gấu. In the cave in the world, in his deep dark lair, through long cold winter sleep a great brown bear. Trong một hang động ở trong rừng, ở rất sâu và tối, có một mùa đông lạnh giá. Kéo dài, và có một chú gấu vĩ đại đang ngủ trong đó. Couple of hill with his eyes shut tight and his teeth tough day. He sleep without night. The cold wind in the night sound groan, but bear is snore. Ôm ấp trong một đống, nhắm chặt mắt, anh ấy ngủ suốt ngày, anh ấy ngủ suốt đêm. Những cơn gió gào thét và những đêm âm thanh gầm gừ, nhưng chú gấu vẫn bật ngáy. A itty bitty mouse. Peter, Pat, Tito, Cliff, Clark in the cave. Mouse, quick! Too dumb! Too dark! Too dark! His eyes the twin with small, too dark. Một con chuột đi vào hang ổ của chú gấu, và vì tuyết lạnh như lông tơ, chuột kêu quá ẩm, quá chìm và quá tối. Vì vậy anh ấy đã thắp sáng những cây đỏ với tia lửa nhỏ nóng. The cold people and the wind does stop. But the bear is snore on. Sau đó, gió không ngừng lại, nhưng chú gấu vẫn ngáy ngủ. Two glowing eyes sleeping in the den. Mouse cried, "Who are you?" And Hare's hoping. "Oh, Mouse," said Hare, "long time no see." So popcorn, red popcorn, and they drank black tea. Hai đôi mắt phát sáng lén lút trong đêm. Chuột nói, "Ai ở đó?" Một chú thỏ đang nhảy vào. "Hô, chuột!" Thỏ nói, "Lâu rồi không gặp." Vì vậy thỏ đã đưa cho chuột và nói rằng đưa cho chuột bắp ngô, và họ pha trà đen. Mouse live a sloth, have a big bob, but the bear is snore on. Chuột nhấm một cụm nhỏ, và chú thỏ ợ lớn, nhưng chú gấu vẫn ngủ. And the bearers march by in the soup of air. I smell yummy yum. Perhaps we can share. I brought honey nut, but it's so green, and like dairy then have crazy.
down and tin up. Một con lững lơ bởi hít vào không khí. Tôi ngửi thấy mùi thơm quá. Có lẽ chúng ta có thể chia sẻ. Và tôi có mang một ít hạt mật ong. Mary cười toét toét nói, hãy cùng chia sẻ. Âm cung xuống và đào sâu. And the night of the marsh they is a chill jump crust, but the bear is not on. Và họ nhai với một thi thể khác. Nhai, cắn và gặm. Nhưng chú gấu vẫn đang ngáy ngủ. A grater in the moon of on the floor, and then the wind and ribbon in the sound of the door. Những con chuột chuối hầm xuyên sàn, sau đó những con chim hồng tước và con quạ xoẹt qua cửa. Man, what a night! What storm! Tin Gwen said. Everybody closer in the night great bear den. Chuột chuối lẩm bẩm, thật là một đêm, thật là một cơn bão. Và mọi người lộn xộn trong hang của con gấu vĩ đại. And the train is with tighter. They're in the tractor. But the bear is not. In the cave on the wood is Storm Bear and sleeps down a party in his own lair. Họ cùng nhau trò chuyện và nhảy múa. Nhưng chú gấu vẫn ngáy ngủ. Hang trong rừng, một con gấu ngủ qua bữa tiệc trong hang ổ của riêng mình. Hair struck a fly, mouth seasoned still, and then the more puppy in the make the bear. Thỏ châm lửa nhưng mùa chuột hầm. Anh ấy thổi thầm. He blow and sneezed, and he go a fleas. Anh ấy thổi một hơi và hát hơi. Cả đám đông bị đóng băng. And the bear wake up. Bears gnaw a gill and snore. Bears roam and rumble. Bear jump and storm, and say in he grumble. Và con gấu thức dậy. Gấu gầm gừ với những móng vuốt sắc. Và gấu nhảy rồi dậm. Có vẻ như rất bực mình. You're stuck in my lair and I all have fun. But me is sleeping and I have none. And I whimper in her moan. He groaned and he groaned. He bumbled on. Mouse squeak, don't feed. Don't sulk, Lucy. We can pop more corn. We can pop more tea. Các bạn đã lẻn vào hang ổ của tôi và tất cả các bạn đã vui vẻ. Nhưng tôi
Tôi đang ngủ và tôi đã không có. Và anh ấy thút thít và anh ấy rên rỉ. Anh ấy rên rỉ và rên rỉ. Chuột kêu, đừng băn khoăn, đừng ồn ào, nhìn thấy không? Chúng ta có thể nướng nhiều ngô hơn, chúng ta có thể pha thêm trà. Bear grubbed and gumbled and stayed like and screamed tall and breezy night. Then Sky picked up its cry clear down. Bear can sleep. Chịu đựng nuốt nước bọt, chịu đựng. Anh ấy thở dài thích thú. Sau đó, anh ấy quay lại với những câu chuyện dài qua đêm mù mịt. Khi mặt trời lộ dáng và một buổi bình minh rót ràng sắc nét, gấu không ngủ được. But his friends snored on. Nhưng các bạn của anh ấy đang ngáy từ bao giờ. Vậy bài học của chúng ta đã kết thúc rồi. Nếu các bạn hãy cho mình một like và đừng quên đăng ký kênh nhé. Tạm biệt các bạn. Goodbye.